Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách làm bánh cuốn hay là bánh ướt chảo cấp tốc nè. Bánh thì mỏng, dai, mềm, ngon giống như là mình tráng bằng cái nồi hơi vậy đó. Làm nhanh mà dễ. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh cuốn ngon cho cả nhà thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 100g bột năng nha. Bên đây là 150g bột gạo nè, thì lượng mình khoảng 1 chén và 50g bột bắp. Thêm chút muối cho nó đậm đà. Mình dùng trước ở đây là 400ml nước lọc, nước bình thường thôi. Pha bột các bạn sẽ cho lần lượt 100g bột năng, 50g bột bắp là tương đương 5 muỗng canh 150g bột gạo loại nào cũng được. Rồi mình thêm muối vô luôn ha. Thêm hết 400ml nước vô để mình hòa tan cái phần bột này trước. Các bạn cứ khuấy đều lên cho bột của mình nó tan ra. Đối với cái bánh cuốn hay là bánh ướt thì mình nó khuấy bột trước ha, rồi cái cho nó có thời gian để cho bột nó nghỉ. Khi mà bột nó nở đều thì bánh của mình nó sẽ ngon, nó mềm mại và nó không có bị hôi cái mùi bột nữa đó. Mình dùng ở đây là nấm mèo đen, mình ngâm nước trước cho nó nở mềm, sau đó các bạn sẽ xắt nhỏ nhỏ ra. Mình băm sơ sơ lại nha, cho nó nhỏ nhỏ thì nhân nó mới ngon. Củ hành tím và củ tỏi các bạn cũng cắt nhỏ nhỏ ra, rồi cái mình băm sơ sơ lại để qua một bên luôn. Hành lá và ngò rí các bạn cắt nhỏ một chút nữa, mình cho vào phần nhân và bột, cắt cho nó đều đều vậy nè, thơm và nó ngon nữa. Mình có ở đây nửa chén thịt nạc bay heo, mình xay ra cho nó nhỏ. Bây giờ sẽ đi phi cái phần hành tím và tỏi trước. Cái này là mình phi nhiều nè, một phần là mình để xào nhân, còn một phần là mình để một chút nữa cho lên trên bánh cho nó giòn ngon và nó thơm. Rồi sau đó cho thịt vô. Các bạn xào với lửa lớn ha, cho phần thịt của mình nó săn và nó tơi rời ra. Cho nó dậy cái mùi thơm lên thì mình hãy lấy cái phần nấm mình cho vô. Sau đó thì cho nấm mèo vô nè. Đảo đều lên. Cái phần nhân này thì mình làm cũng đơn giản, chỉ cần thịt và nấm thôi, đó với cái bánh cuốn. Xào một chút xíu thì nó săn lên này nè. Rồi mình sẽ nêm vào trong này một chút xíu hạt nêm là được, không có cần phải nêm nhiều gia vị đâu. Tại vì ăn bánh một chút các bạn còn chan thêm nước mắm nữa, nên là mình chỉ cần cho nó hơi đậm đà một chút thôi. Cuối cùng là hành lá và ngò rí, mình cho vào trong đây một nửa, còn một nửa thì một chút nữa mình cho vào bột cho cái bánh nó đẹp ngon. Quay trở lại phần bột hồi nãy giờ mình để cho nó nghỉ, bây giờ các bạn khuấy đều lên. Sau đó thì mình cho vào 300ml nước sôi nha. Nước sôi sẽ giúp cho bột của mình nó nở nhanh nè, và khi tráng bánh cái bánh không có bị hôi mùi bột nữa đó. Thêm vào đây dầu ăn, rồi khuấy đều lên nha. Bột vậy là đã sẵn sàng rồi đó, bây giờ mình có thể đem đi tráng bánh được rồi. Trước khi tráng bánh thì mình có ở đây một cái miếng giấy nến để mình đậy ở trên cái chảo bánh, ở dưới là cái khung để một chút để mình lấy bánh ra cho nó dễ. Quét cái chảo bằng một ít dầu ăn ha, mình làm nóng chảo trước cho nó nóng. Khuấy đều thao bột lên, sau đó thì mình sẽ múc bột vô. Các bạn sẽ tráng một lớp thật là mỏng ở bên dưới cái chảo. Tráng đều một lớp vậy là được rồi ha. Mình sẽ lấy cái miếng giấy này nè, mình đậy lên để giữ ẩm, giúp cho bánh của mình nó chín và nó mềm Để khoảng 1 phút là bánh của mình nó chín nè, nó có cái hơi ẩm Đó, nhìn cái bánh nó bóng mềm ngon quá chừng luôn ha, giống y như là mình tráng bằng cái nồi hơi vậy đó. Nhìn quá trời hấp dẫn luôn, bánh nó mềm và nó bóng. Mình để cái khuôn lên, rồi cái úp ngược ra là nó ra dễ dàng lắm. Làm tiếp cái bánh thứ hai ha, cũng quét sơn lớp dầu mỏng. Rồi các bạn cứ cho bột vô. Bột càng mỏng thì bánh nó càng ngon. Rồi, cũng đậy lại nha, để cho nó có cái hơi ẩm Đậy cái này thì mình thấy nó còn dễ hơn so với mình đậy bằng nắp nữa đó. Rồi quay qua bên đây thì mình cuốn cái bánh này. Cứ úp ngược cái chảo ra là tự động cái bánh của mình nó sẽ đi ra theo, là nó dễ lắm.
Quay qua bên đây tiếp theo cái bánh thứ hai. Đó, nhìn ngon quá chừng luôn ha. Bánh nó mỏng và nó ẩm mềm, nó không có bị khô nè. Cái bánh vậy là cái bánh rất là hấp dẫn luôn rồi nè. Nhìn xung quanh nó tróc và nó mỏng, giống y như là mình tráng cái bánh tráng bằng cái nồi hơi, nó mỏng và nó không có bị dày và nó không có bị khô nữa đó. Mình tráng tiếp cái bánh tiếp theo. Bánh này thì mình sẽ cho hành và ngò vào trong bột luôn. Đó, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn. Rồi bây giờ cho nhân vô mình cuốn nó lại ha. Chỉ cần cho một ít nhân thôi, cuộn nó lại. Cái bánh mỏng ngon và dai mềm. Mình có pha thêm bột bắp giúp cho bánh của mình nó có độ dai mà dai mềm. Dù để nguội nó vẫn không có bị khô. Và cái bánh nó cảm thấy nó khô ráo chứ nó không có bị quá ẩm. Làm xong hết rồi nè. Mình cho nó ra hết ra bên đây. Mình làm có bao nhiêu bột thôi mà ra rất là nhiều bánh luôn các bạn. Cuối cùng là cho lên hành tím và tỏi hồi nãy mình phi thơm nè ha. Bánh cuốn hay là bánh ướt, chỉ đơn giản là mình ăn cùng với cái chén nước mắm chua ngọt là đã ngon lắm rồi. Kết hợp thêm chút xíu rau thơm và dưa leo nữa. Ngoài ra thì các bạn có thể ăn thêm chả lụa hoặc là chả giò chiên tùy ý thích nha. Bánh mỏng đều, thơm ngon và nó có cái độ dai mềm. Ăn kèm với nước mắm chua chua cay cay nữa, hấp dẫn lắm. Bữa nào mà nhà làm biếng nấu cơm các bạn cứ làm cái món này nha. Mình bảo đảm ăn siêu ghiền luôn á. Vừa nhanh vừa ngon mà không có cần dùng đến nồi hơi, hoặc là mình không có cần đến cái khuôn để tráng bánh nữa. Bánh ngon giống y như tiệm bán luôn, không hề thua kém. Chỉ là mình làm ở nhà thì ăn được nhiều nè và tiết kiệm nữa. Muốn ăn bao nhiêu thì ăn. Còn khi các bạn mua thì mình ăn được có 1 phần 2 phần thôi à. Ăn cả ngày luôn, vẫn không có ngán gì hết trơn. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Bánh dai mềm thơm ngon nè, kết hợp thêm nước mắm nữa. Ăn ngon lắm các bạn. Làm đơn giản mà mình thấy cho ra cái món bánh tuyệt vời luôn. Ngon giống như là mình tráng nồi hơi, giống như tiệm bán. Ai cũng có thể thực hiện ngay tại nhà món bánh cuốn hay là bánh ướt chảo cấp tốc này cho cả nhà thưởng thức. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh cuốn này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Nếu như có yêu cầu thêm món gì thì các bạn hãy để phần bình luận bên dưới nha. Mình sẽ làm theo yêu cầu của các bạn. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.